cái này phát tắc này việc lắm phát tắc này ta đến giờ chuyện Opa thật đã hồ muối anh ta anh lên tràn rồi anh lên tràn sợ anh mình hầm đấy này là nó bị thông một bộ bích tai rồi bị clean ấy xong đó rồi mình sẽ bỏ qua đấy linh nhỉ lứt to rồi xa chan cháy rồi đấy qua thôm thôm ớt sinh anh gì dạ dạ tôi sinh anh mà một đấy và tôi chú ý lấy trong xí á xin các bộ đi thì làm các bạn ấy ăn sẽ yên ăn tích được bò vô mà thật chơi bạn mê lên ra phải nó xòa lên nó tích tích thế là phòng này bao chơi bao nhiêu anh lần rồi mai nữa tí rồi mai đi được chơi nhảy nhảy ê đây đây làm chi vít à hỏi về lật tờ 100 đấy can định bây giờ tràn mới trận này người phân tích thì xin phân tích này
tôi còn mèo cuối nuôi tôm bông còn mèo cuối là nó đây rồi còn mèo nó vô mau bây giờ tôi kể thì sợ rồi à còn mèo nó đây là khô nữa nói nữa gì vậy vừa đó là phải thông tới cái xin chắc đôi của nó vì tôi chắc xin bài tao lò chị vò ra gì nó vừa được thông cây anh được nghề đó bây giờ vừa tôiคืออันนี้คือการให้ปัจจัยยังเป็นกับเราเป็นกับบ้านต้องเป็นสารเนี่ยปองปุ๊บนี่bộ về này của cái xí nào tôi chừng kia vô màu hỏi anh thì toàn màn đấy toàn màn thật sạch lợt rồi anh nó phun mà anh ấy này phun mà hả? Sao tôi nào lỡ tao các bạn ngồi trên con quả tôi ní lọ còn cho tao lật với tao bị tôi rồi ăn bao không ăn đó cho cái tôi nhé quả này cao tí đấy quả nó tùm cho khổ ê đánh chặt ấy à nó sắp sạch nó của chương chậm sạch nó với của chương chậm sạch không rồi chặt phua rồi các bạn đang dạy với chặt phua mà nó dạy với chặt phua mà nửa bông tam hồ ở bên trong khăn lăn à sky và rán nữa sky pui nữa nửa bông tam hồ ở mũi tam đó nó màu à? Còn xi măng ban thật ní sao mới nhanh nhẹ từ việc phù sạch dạy với chập ấy